performance out here has been nothing but sensational. And all the way back. You all really rose to the occasion. From phase one. And then through this Comp 2X. Heading out on deployment. We got to be ready to be out on point and ready to go at a moment's notice. It's really from the dedication, professionalism, and teamwork. Thính from giả everybody thử out tưởng here. tượng việc chúng ta vung ra tận 13 tỷ đô la để chế tạo một cỗ máy chiến tranh bất khả chiến bại xem. 13 tỷ đô, một con số thực sự khổng lồ đấy. Đúng vậy, chúng ta đang nói về một pháo đài thép khổng lồ. Nó sở hữu hệ thống radar có thể nhìn xuyên qua cả đường chân trời cơ. À, và mang trong mình lò phản ứng hạt nhân nữa. Nó đủ sức cung cấp điện cho cả một thành phố nhỏ chứ không ít đâu. Chính xác, kẻ thù gần như là kiểu không thể chạm tới nó bằng các phương thức thông thường được. Thế nhưng, cỗ máy tối tân đó lại đang bị tê liệt hoàn toàn, nằm lá liệt tại một hải cảng xa lạ trong suốt một năm trời. Nghe khó tin nhỉ? Vâng, và lý do chỉ vì một giỏ quần áo dơ bốc cháy và hệ thống bồn cầu liên tục bị tắc nghẽn. Thì đó là một sự tương phản đến mức nực cười. Khi thiết kế những hệ thống siêu phức tạp, các kỹ sư thường chuẩn bị cho những kịch bản ngày tận thế hoành tráng. Chuẩn luôn. Nhưng họ lại dễ dàng bị đánh ngục bởi những thứ kiểu như vụn vặt nhất trong đời sống sinh hoạt hàng ngày. Chào mừng các thính giả đến với buổi phân tích chuyên sâu hôm nay. Nhiệm vụ của chúng ta là lật mở một trong những dự án kỹ thuật gây tranh cãi nhất trong lịch sử quân sự, siêu hàng không mẫu hạm USS Gerald R. Ford. Hay còn mang số hiệu là CVN-78. Đúng rồi. Để làm được điều này, chúng ta sẽ dựa trên một loạt các dữ liệu thực tế, từ các báo cáo kỹ thuật hàng hải của Hải quân Mỹ, các phân tích chiến lược rất sâu trên chuyên trang 1945, cho đến những bản tin cập nhật nóng hổi nhất về tình trạng của con tàu này tính đến năm 2026. Trọng tâm của buổi trò chuyện hôm nay không nằm ở việc liệt kê hàng tá thông số kỹ thuật khô khan đâu. Nghe mấy cái đó chán lắm. Lý trị giá 13 tỷ đô la này. Một mặt, đây là kỳ quan hội tụ những công nghệ viễn tưởng, có khả năng thay đổi hoàn toàn cục diện hải chiến. Nhưng mặt khác thì sao? Mặt khác, nó lại là minh chứng sống động cho việc công nghệ càng tối tân, con người lại càng dễ bị tổn thương trước những lỗi kỹ thuật trớ trêu nhất. Để thính giả có thể thực sự cảm nhận được tại sao những sự cố nhỏ nhặt lại tạo ra chấn động lớn đến vậy, thì trước tiên chúng ta phải đặt bước chân tưởng tượng của mình lên bong tàu của siêu chiến hạm này đã. Nó lớn đến mức nào? Nó không chỉ là một con tàu đâu. Nó là một đại đô thị tự cung tự cấp nổi trên mặt biển. Tưởng tượng xem, 100.000 tấn thép rẽ sóng với tốc độ trên 35 dặm một giờ. Chà, tốc độ đó trên biển là cực kỳ nhanh đấy. Vâng, nó dài khoảng 335 mét và chiều cao lên tới 76 mét. Nghĩa là nếu dựng đứng nó lên ấy, thì nó cao gần bằng toàn bộ tượng lý thần tự do. Wow! Và nó được thiết kế để lang thang trên các đại dương suốt 90 năm cơ. Với quy mô khủng khiếp đó thì bài toán hậu cần đi kèm thực sự là một cơn ác mộng đối với bất kỳ nhà quản lý nào. Kiểu như phải nuôi một thành phố nhỏ di động nhỉ? Đúng vậy, duy trì sự sống cho khoảng 4.500 con người ở giữa đại dương bao la đòi hỏi một hệ thống cung ứng khổng lồ. Chỉ riêng cửa hàng tạp hóa trên tàu thôi, doanh thu đã lên tới 10.000 đô la mỗi ngày rồi. 10.000 đô một ngày cho cửa hàng tạp hóa. Chưa hết đâu, họ có phòng khám y tế trang bị đầy đủ hoạt động 24/7 và có cả một bộ phận tư vấn tâm lý chuyên trách nữa. Những điểm khiến tôi thấy choáng ngợp nhất là khu vực nhà ăn cơ. Họ có tận 100 đầu bếp làm việc quần quật ngày đêm. 100 người chỉ để nấu ăn. Đúng thế, để phục vụ từ 13.500 đến 18.000 bữa ăn mỗi ngày. Từ bữa sáng, bữa trưa, bữa tối cho đến những khẩu phần ăn đêm đặc biệt mà họ gọi là mid-rat. À, để tiếp sức cho các ca trực khuya phải không? Chuẩn. Thậm chí, giữa khoang chứa máy bay ngột ngạt mùi nhiên liệu, người ta còn đặt một bức tượng của cựu Tổng thống Gerald R. Ford. Ông ấy từng phục vụ trên tàu sân bay hồi Thế chiến thứ hai mà. Coi như một lá bùa cầu may nhỉ? Vâng, và tất cả lượng nhu yếu phẩm khổng lồ này thì liên tục được tiếp tế ngay trên biển thông qua hệ thống cáp nối với tàu vận tải hoặc là trực thăng thả hàng. Khối lượng công việc khổng lồ thật. Tuy nhiên, điều cốt lõi định hình nên toàn bộ thiết kế của thành phố nổi này lại nằm ở một bài toán kinh tế. Bài toán kinh tế với một con tàu 13 tỷ đô. Chính xác là 12,8 tỷ đô la để đóng tàu, cộng thêm 4,7 tỷ đô la nữa cho chi phí nghiên cứu và phát triển. Tính ra là hơn 17 tỷ rồi. Vâng,
Nhưng đổi lại khoản tiền khổng lồ đó, tham vọng lớn nhất của Hải quân Mỹ là tự động hóa tối đa. Họ muốn cắt giảm từ 900 đến 1.100 nhân sự so với lớp tàu Nimitz thế hệ trước. Tức là giảm đi cả ngàn người trên tàu. Đúng rồi. Tính toán của Lầu Năm Góc cho thấy việc bớt đi 1.000 miệng ăn và tiền lương này sẽ giúp họ tiết kiệm khoảng 4 tỷ đô la chi phí vận hành trong vòng 50 năm. Khoan đã, chỗ này thực sự khiến tôi cấn cái nè. Anh thấy sao? Bỏ ra hơn 17 tỷ đô la tiền đầu tư ban đầu, mạo hiểm với hàng loạt công nghệ chưa từng được kiểm chứng, chỉ để tiết kiệm 4 tỷ đô la trải dài trong tận nửa thế kỷ. Nghe có vẻ lỗ vốn nhỉ? Chứ sao nữa, đó là chưa kể đến lạm phát đấy. Liệu đây có phải là một quyết định dựa trên tính hiệu quả kinh tế thực sự không? Hay kiểu chỉ đơn thuần là sự kiêu hãnh, khát vọng phô diễn sức mạnh công nghệ? Thực ra, nếu chỉ nhìn vào bề nổi, phép toán đó quả thực giống như một vụ đầu tư lỗ nặng. Nhưng chúng ta phải đặt nó vào bối cảnh chiến lược dài hạn. Bối cảnh dài hạn là như thế nào? Con tàu CVN 78 này là tàu dẫn đầu lớp, kiểu First in Class ấy. Khoản chi phí R&D 4,7 tỷ đô la không chỉ dành riêng cho một chiếc Gerald Ford này đâu. À, tôi hiểu rồi. Nó là tiền trinh sát để đắp nền móng cho toàn bộ thế hệ tàu sân bay của Mỹ trong 100 năm tới. Cái khoản tiết kiệm 4 tỷ đô la vận hành sẽ được nhân lên với mỗi chiếc tàu sân bay mới được hạ thủy sau này. Ra là thế. Vậy là tính đường dài. Đúng. Dù vậy, để hiện thực hóa cái giấc mơ bớt đi hàng ngàn con người mà vẫn tăng được sức mạnh hỏa lực, các kỹ sư buộc phải gạt bỏ hoàn toàn những di sản công nghệ từ thập niên 50. Họ phải phát minh lại mọi thứ từ con số 0. Chà, vậy làm thế nào để bớt đi tận 1.000 nhân sự mà mọi việc vẫn trôi chảy được? Nơi ngốn nhiều sức người và dễ xảy ra tai nạn nhất trên tàu sân bay xưa này chính là khu vực bong phóng máy bay. Đúng, chỗ đó luôn là bận rộn nhất. Và đó là lý do họ tạo ra cái hệ thống EMAUS, hệ thống phóng máy bay bằng điện tử. Trải nghiệm thay đổi công nghệ này nó giống như việc thính giả bước từ một chuyến tàu chạy bằng động cơ hơi nước, giật cục, đầy tiếng ồn, sang một khoang tàu điện tử trường siêu tốc mượt mà vậy. Sự thay đổi một trời một vực luôn. Suốt nhiều thập kỷ, Hải quân dùng áp suất hơi nước để bắn máy bay lên trời. Hệ thống đó nghe nói rất bền mà nhỉ? Rất bền, nhưng nó cực kỳ cồng kềnh. Tiêu tốn một lượng lớn nước ngọt để tạo hơi nước. Và hiệu suất chuyển hóa năng lượng thì chỉ đạt từ 4 đến 6% thôi. Thấp đến mức khó tin. EMAUS thay đổi hoàn toàn luật chơi bằng cách sử dụng động cơ cảm ứng tuyến tính. Thay vì nén hơi nước, họ dùng sức mạnh của từ trường. Nghe rất tương lai. Kiểu như khi một chiếc tiêm kích nặng hàng chục tấn cần cất cánh, 4 máy phát điện đĩa trên tàu sẽ xả ra một lượng năng lượng động học khổng lồ. Nó chứa tật 484 megajoule năng lượng. Nghe con số thì lớn đấy, nhưng cụ thể sức mạnh nó xả ra sao? Mỗi lần phóng, nó xả 121 megajoule chỉ trong vòng 2 đến 3 giây. Tức là tương đương với sức nổ của một ga lông xăng, nhưng được kiểm soát hoàn hảo chỉ trong vài giây ngắn ngủi. Chính xác. Và điều điên rồ là nó có thể tái nạp toàn bộ lượng năng lượng đó chỉ trong vòng 45 giây để chuẩn bị cho chiếc máy bay tiếp theo cơ. Quá nhanh luôn. Việc sử dụng từ trường cũng giúp gia tốc được tăng tiến một cách tuyến tính và mượt mà hơn rất nhiều. Nó không giật cục, tung lên như lò xo hơi nước đúng không? Đúng rồi. Từ đó nó giảm thiểu sự hao mòn, xé rách lên khung xưởng đắt tiền của các máy bay chiến đấu. Và hiệu suất năng lượng thì được đẩy lên mức 90%. Từ 6 lên 90%. Khái niệm này đột phá đến mức Trung Quốc hiện nay cũng đang phải chạy đua để áp dụng công nghệ tương tự trên hàng không mẫu hạm Phúc Kiến của họ đấy. Cuộc chạy đua công nghệ vũ trang mà. Đồng thời, lúc thu hồi máy bay, hệ thống cáp hãm đả tiên tiến AGG dùng tua bin nước và động cơ quay cũng giúp bắt giữ tiêm kích êm ái hơn hẳn công nghệ thủy lục cũ. Nhưng để chạy được tất cả những thứ đó thì tốn điện lắm. Chìa khóa để vận hành tất cả những hệ thống nguồn điện vô độ này nằm ở hai trái tim hạt nhân A1B. Lò phản ứng thế hệ mới. Vâng, chúng được thiết kế để tạo ra lượng điện năng lớn gấp đôi so với lò phản ứng thế hệ trước. Nó lên tới 78 MW trong mỗi lò. Sức mạnh này chuyển hóa trực tiếp thành sức mạnh chiến đấu. Thế nên tỷ lệ xuất kích máy bay mới tăng thêm được 33%. Đúng thế, tàu Ford có thể mang theo hơn 75 máy bay các loại, bao gồm cả những tiêm kích tàng hình như F-35C hay EA-18G. Nó có thể thực hiện 160 chuyến bay mỗi ngày. Và khi có chiến tranh, cường độ này có thể đẩy lên tận 270 chuyến. Thật đáng sợ. Nhưng sức mạnh cơ bắp thôi là chưa đủ đâu. Cỗ máy này còn sở hữu một đôi mắt vô cùng tinh tưởng nữa. Anh đang nói đến hệ thống radar phải không? Vâng. Dữ liệu có đề cập đến hệ thống radar băng tần kép, kết hợp cả băng tần X và băng tần S. Nhưng điều làm tôi thực sự tò mò là khả năng hệ thống này lọc nhiễu và nhìn xa vạn dặm cơ. À, cái này cực kỳ thú vị. Phép thuật nào đằng sau nó vậy? Thực ra, các kỹ sư của Hải quân đã tích hợp những mô hình toán học dự báo thời tiết và nhận diện môi trường, gọi là COAMPS, cực kỳ tinh vi. Để làm gì nhỉ?
Trên biển, sóng đánh vào bờ hoặc sương mù thường tạo ra hàng ngàn tín độ rác trên màn hình radar. Họ gọi đó là mô hình tạp âm bờ biển. Tức là radar dễ bị nhiễu. Đúng, như hệ thống của tàu Ford thông minh đến mức nó học được cách nhận diện đâu là tạp âm của môi trường để tự động lọc bỏ đi. Nó chỉ giữ lại tín hiệu của các mối đe dõi thực sự thôi. Quá đỉnh. Thú vị hơn nữa nhé, nó biết cách lợi dụng một hiện tượng vật lý gọi là ống dẫn khí quyển. Ống dẫn khí quyển. Nghe giống như một hệ thống đường ống trên bầu trời vậy. Anh có thể hình dung như thế này. Bình thường, sóng radar phát ra sẽ đi theo đường thẳng, và vì trái đất có hình cầu, đúng không? Đúng. Sóng sẽ bay thẳng vọt ra ngoài không gian khi đến phía đường chân trời. Vậy làm sao nhìn xa hơn đường chân trời được? Đó, khi nhiệt độ và độ ẩm của không khí trên đại dương phân chia thành các lớp với mật độ khác nhau, sự chênh lệch này vô tình tạo ra một cái đường ống vô hình. Sóng radar khi đi vào ranh giới này sẽ bị khúc xạ. Hay nói đơn giản là bị uốn cong, men theo bề mặt đại dương đúng không? Chính xác. Chà, nghĩa là thay vì bay thẳng ra ngoài vũ trụ, sóng radar bẻ cong theo vỏ trái đất. Nhờ vậy con tàu có thể nhìn xuyên qua cả đường chân trời. Không thể tin nổi. Và kết hợp với hệ thống phòng thủ SSDS tự động hoàn toàn, tàu Ford có khả năng tự nhận diện và khóa mục tiêu mà hầu như không cần con người phải thao tác thủ công luôn. Về mặt lý thuyết thì mọi thứ trên bản vẽ kỹ thuật đều hoàn mỹ. Nhưng mà đại dương đâu phải là một căn phòng thí nghiệm vô trùng. Chắc chắn rồi. Khi người ta đưa những công nghệ mà mang tính chất tiên phong, chưa từng có tiền lệ ra một môi trường rung lắc khốc liệt, ngậm đầy muối mặn, sự cọ sát với thực tế lập tức tạo ra những rạn nứt cực kỳ nghiêm trọng. Và một trong số đó, một cách trớ trêu, lại đánh thẳng vào những nhu cầu sinh học cơ bản nhất của con người. Nhưng trước khi nói về nhu cầu sinh học, phải nhắc đến những rắc rối đầu tiên của phần lõi công nghệ đã. Ý anh là hệ thống EMALS. Đúng. Hệ thống phóng điện từ đó không hề suôn sẻ đâu. Giai đoạn đầu, báo cáo chỉ ra là trung bình cứ phóng 181 lần là hệ thống lại gặp lỗi nghiêm trọng. Trong khi yêu cầu tiêu chuẩn đặt ra là bao nhiêu? Là phải qua 4.166 lần mới được phép trục trặc một lần. Chênh lệch quá lớn. Vâng, sự thiếu ổn định này từng tạo ra một cuộc khủng hoảng truyền thông lớn, đến mức cựu Tổng thống Donald Trump lúc bấy giờ đã công khai chỉ trích. Ông ấy nói gì? Ông ấy gợi ý quân đội là nên quay lại dùng máy phóng hơi nước cho nó lành. Tất nhiên, đó là phản ứng trước khó khăn phát triển thôi. Hệ thống phóng dù sao vẫn là bài toán vật lý có thể sửa chữa dần được. Chắc chắn rồi, công nghệ mới nào cũng có giai đoạn gỡ lỗi. Những thứ thực sự làm tôi sửng sốt là câu chuyện về nhà vệ sinh cơ. Khó tin hẳn. Bạn vung 13 tỷ đô la mua một pháo đài thép tối tân, và hệ thống bồn cầu của nó thì liên tục tắc nghẽn. Tôi tự hỏi, tại sao những kỹ sư hàng đầu thế giới lại bênh nguyên cái hệ thống ống nước hút chân không VCHT của một chiếc tàu du lịch nghỉ dưỡng lắp lên một siêu chiến hạm được thiết kế để chịu bom đạn nhỉ? Thay vì chế giễu các kỹ sư, thì chúng ta nên nhìn nhận đây là một bài toán tối ưu hóa vô cùng khắc nghiệt. Khắc nghiệt như thế nào? Trên một con tàu chiến, anh biết đấy, mỗi inch vuông không gian và mỗi kg trọng lượng đều đáng giá bằng vàng. Nếu dùng đường ống nước to và trọng lực truyền thống như trên đất liền, hệ thống đó sẽ chiếm một không gian khổng lồ. Cái không gian lẽ ra phải dành để chứa tên lửa, nhiên liệu máy bay hoặc là lớp giáp bảo vệ. Đúng vậy, nên bằng cách dùng áp suất chân không và các đường ống hẹp, họ đã tiết kiệm được diện tích. Nhưng khổ nỗi, tự nhiên thì đâu có quan tâm đến các mô hình tối ưu hóa không gian của con người. Tự nhiên ở đây chính là cạn canxi này. Những đường ống hẹp đó liên tục bị mảng bám canxi tích tụ gây tắc nghẽn. Nó tắc nhiều tới mức nào? Dữ liệu cho thấy là có tới 42 lần phải gọi đội bảo trì trong vòng 2 năm. Chỉ riêng năm 2025 thôi, họ đã phải gọi xử lý tới 32 lần rồi. Một con số quá lớn cho một hệ thống cơ bản. Hải quân thì báo cáo rằng do thủy thủ vứt vật liệu không phù hợp vào bồn cầu. Nhưng rõ ràng nguyên nhân gốc rễ vẫn là sự mong manh của thiết kế đường ống hẹp đó. Hệ quả là định kỳ họ phải xúc rửa toàn bộ hệ thống ống nước này bằng axit. Dùng axit xúc rửa toàn bộ hệ thống? Vâng. Thính giả thử đoán xem chi phí cho một lần thông tắc cống bằng axit trên siêu tàu sân bay là bao nhiêu không? Cỡ vài chục ngàn đô chăng? 400.000 đô la. Vâng, 400.000 đô chỉ để thông tắc bồn cầu. Vâng, và họ đã phải làm việc này khoảng 10 lần kể từ năm 2023 rồi đấy. Nhân tiện nói về chuyện bồn cầu, có một chi tiết lịch sử rất thú vị để thấy sự nguy hiểm của hệ thống vệ sinh trên tàu chiến. Chi tiết gì vậy? Trong Thế chiến thứ hai, một chiếc tàu ngầm U-boat của Đức từng bị đánh chìm chỉ vì một hệ thống toilet phức tạp bị hỏng, khiến nước biển tràn vào và rò rỉ khí độc. Nghe như đùa, nhưng lại là sự thật nhỉ? Nhưng mà vấn đề sinh hoạt trên con tàu này đâu có dừng lại ở đường ống. Còn gì nữa? Thiết kế nội thất của USS Gerald R. Ford ẩn chứa một sự đánh đổi cực kỳ đau đớn giữa tiến bộ xã hội và kỹ thuật quân sự. Tiến bộ xã hội? Ý bạn là gì? Đây là hàng không mẫu hạm đầu tiên của Hải quân Mỹ, áp dụng 100% nhà vệ sinh phi giới tính. Họ loại bỏ hoàn toàn bồn tiểu đứng để phục vụ thủy thủ đoàn.
Trong bối cảnh nữ giới hiện chiếm 18% quân số trên tàu, sự bình đẳng giới tất nhiên là một bước tiến xã hội tuyệt vời. Nhưng trên mặt trận không gian, cái giá phải trả là gì? Rất đắt. Một buồng vệ sinh có cửa để đảm bảo sự riêng tư chiếm khoảng 3.300 inch vuông không gian. So với buồng tiểu đứng thì sao? Trong khi đó, một buồng tiểu đứng thông thường chỉ tốn khoảng 1.500 inch vuông thôi. Gấp đôi luôn. Đúng rồi. Khi nhân sự chênh lệch này lên cho hàng trăm khu vực vệ sinh trên vào một con tàu, một lượng lớn không gian sinh hoạt đã bốc hơi mất. Và hậu quả trực tiếp là gì? Hậu quả là con tàu bị thiếu hụt mất 159 giờ ngủ so với nhu cầu thực tế của thủy thủ đoàn. Khoan đã. Mất đi 159 giờ ngủ không có nghĩa là 159 con người đó phải đứng ngủ đâu nhỉ? Đương nhiên là không. Điều đó có nghĩa là các kỹ sư phải nhồi nhét, cấu xé không gian từ những khu vực khác để bù đắp vào. Và cuối cùng, họ đã phải đẩy các buồng ngủ lên sát ngay khu vực ngay dưới bong phóng máy may. Chỗ ồn ào nhất trên tàu. Vâng. Thính giả hãy thử tưởng tượng xem, sau một ca trực kéo dài 12 tiếng mệt mỏi, bạn nằm xuống giường, và ngay trên đỉnh đầu bạn là âm thanh đinh tai nhức óc của một chiếc tiêm kích phản lực nặng hàng chục tấn đập rầm rầm xuống mặt bong. Nó cào xé lớp cáp hám đà nữa. Chuẩn luôn, tiếng ồn và độ rung lắc dội thẳng vào phòng ngủ. Suốt nhiều tháng ròng rã, điều này tạo ra một áp lực tâm lý vô hình như bào mòn khủng khiếp đối với tinh thần của thủy thủ. Nhưng mà bất chấp những cơn đau đầu do tiếng ồn, những không gian ngủ chật hẹp và cái việc nhà vệ sinh liên tục đòi tiền bảo dưỡng, thủy thủ đoàn vẫn đưa con tàu bước vào một sứ mệnh lịch sử. Một chuyến đi kỷ lục phải không? Vâng, vào ngày 24 tháng 6 năm 2025, USS Gerald R. Ford khởi hành và bắt đầu một chuyến hành trình kéo dài tới 295 ngày liên tục trên biển. 295 ngày. Khủng khiếp. Nó phá vỡ cả kỷ lục triển khai dài nhất thời kỳ hậu chiến tranh Việt Nam mà chiếc tàu USS Abraham Lincoln từng thiết lập với 294 ngày vào năm 2020. Một hành trình thực sự phô diễn sức mạnh để dằn mặt mọi đối thủ. Con tàu này đã đi từ sự lạnh lẽo của vòng cực Bắc, băng qua biển Bắc, lướt xuống vùng Caribe, tiến vào địa Trung Hải để giám sát trào lửa xung đột Israel-Hamas. Rồi vươn tới tận Biển Đỏ và Vịnh Bá Tư nữa. Gần một năm trời lênh đênh trên biển mà không hề hấn gì trước bất kỳ mối đe dọa quân sự nào. Sứ mệnh đó đáng lẽ ra đã kết thúc như một bản anh hùng ca hoàn hảo. Nhưng cú sốc lớn nhất lại đến từ một góc khuất ít ai ngờ tới nhất. Góc khuất nào vậy? Khi con tàu đang di chuyển từ kênh đảo Suez tiến vào Biển Đỏ thì một thảm họa đã ập đến. Kẻ thù tấn công à? Không hề. Không phải từ tên lửa đạn đạo của đối phương, cũng không phải từ một cuộc tấn công mạng phá hủy hệ thống radar tiên tiến kia, mà là từ khu vực giặt ủi chính của con tàu. Từ phòng giặt. Một đám cháy bùng lên từ những giỏ quần áo ư? Đúng vậy. Nó cháy âm ỉ, lan rộng và kéo dài tới tận 30 giờ đồng hồ. 30 tiếng. Để có một sự so sánh, thính giả cần biết về thảm họa cháy kinh hoàng trên tàu USS Forrestal năm 1967. Đó là một trong những vụ cháy tồi tệ nhất lịch sử hải quân do một quả tên lửa vô tình phát nổ trên bong. Vụ đó rất nổi tiếng. Thế mà vụ cháy đó cũng không kéo dài lâu đến mức 30 giờ đồng hồ. Dù ngọn lửa xuất phát từ phòng giặt không gây nổ lớn, nhưng nghe nói nó phá hủy toàn bộ môi trường sống bên trong. Hơn 600 thủy thủ mất trắng chỗ ngủ. Họ phải đi ngủ vạ vật trên sàn nhà, trong nhà ăn và khắp các khu vực công cộng. Câu hỏi đặt ra là làm thế nào mà một thành trì kiên cố được bọc thép để chịu đựng cả sóng thần và bom đạn lại bị hạ gục bởi một mồi lửa từ cái máy giặt được? Câu trả lời nằm ở nguyên lý hệ thống liên kết chặt chẽ, tiếng Anh gọi là tightly coupled systems. Nó hoạt động ra sao? Trên một chiến hạm hiện đại như Ford, mọi thứ đều nối liền với nhau. Đám cháy không cần phải chạm tới cái lò phản ứng hạt nhân để giết chết con tàu đâu. Vậy nó chạm tới cái gì? Ngọn lửa ở phòng giặt đã thiêu rụi hệ thống thông gió trung tâm. Nó làm tan chảy các tuyến cáp điện và hệ thống nước sinh hoạt xung quanh đó. Cấu trúc sinh tồn của một khu vực cực kỳ rộng lớn bị xóa sổ hoàn toàn. Một nhược điểm chết người của các hệ thống tích hợp sâu. Và hậu quả chiến lược của cái đám cháy phòng giặt đó mới thực sự tạo ra một cơn địa chấn đối với quân đội Mỹ. Đúng vậy. Tính đến thời điểm hiện tại của chúng ta, tức là tháng 4 năm 2026, niềm tự hào 13 tỷ đô la của Hải quân Mỹ đang nằm chết dí tại cảng Split của Croatia. Các chuyên gia dự báo là nó sẽ phải nằm bờ từ 12 đến 14 tháng để đại tu toàn diện. Việc một con tàu phải nằm cảng sửa chữa, nghe qua thì có vẻ bình thường. Nhưng với cấu trúc quân sự toàn cầu của Mỹ lúc này, đó là một hiệu ứng domino cực kỳ tàn khốc. Thính giả thử nghĩ xem, Hoa Kỳ hiện tại chỉ có 11 tàu sân bay. Và do chu kỳ bảo dưỡng cực kỳ phức tạp, thường thì chỉ có khoảng 6 chiếc là trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu cùng một lúc thôi. Một con số khá mỏng manh. Đúng.
Khi siêu tàu Ford bị loại khỏi vòng chiến hơn một năm dòng, một lỗ hổng quyền lực khổng lồ xuất hiện trên bản đồ triển khai lực lượng. Lầu Năm Góc ngay lập tức rơi vào trạng thái báo động đỏ. Họ đã phải làm gì để bù đắp? Họ buộc phải hủy bỏ kế hoạch cho nghỉ hưu trước tàu sân bay USS Nimitz vốn đã rất già cỗi. Các tàu khác trong hạm đội thì bị vắt kiệt sức, thủy thủ phải kéo dài thời gian lênh đênh trên biển để lấp vào khoảng trống mà Ford để lại. Tức là chuỗi cung ứng và lịch trình triển khai của toàn bộ hải quân bị đảo lộn hoàn toàn chỉ vì một giỏ đồ giặt. Nghe thật xót xa nhỉ? Vậy tóm lại, khi chúng ta lùi lại một bước để nhìn nhận toàn bộ vòng đời của USS Gerald R. Ford cho đến nay, chúng ta đang thực sự chứng kiến điều gì? Một sự mâu thuẫn khổng lồ. Đúng, nó là hiện thân của một sự mâu thuẫn đến mức nực cười. Một mặt, không ai có thể phủ nhận nó là một tuyệt tác kỹ thuật xuất sắc. Con tàu này đã giành được cúp Battenberg danh giá và cả 2 lần nhận giải thưởng Marjorie Stewart về hiệu quả chiến đấu toàn diện cơ mà. Vâng, nó đã thực hiện chót lọt hơn 10.000 lượt phóng và thu hồi máy bay. Rõ ràng, những hệ thống EMALS hay là cái radar bẻ cong sóng xuyên đường chân trời đó thực sự là đỉnh cao của trí tuệ loài người. Nhưng chính tại cái đỉnh cao đó, nó lại bộc lộ những tử huyệt chí mạng. Tử huyệt chí mạng. Hãy nghĩ xem, một hệ thống có thể khóa mục tiêu ngoài đường chân trời lại bị tê liệt hoàn toàn bởi vài lớp cặn canxi trong đường ống nước. Thật mỉa mai. Một cấu trúc đủ sức chở theo cả một bầu trời tiêm kích tàng hình tối tân lại bó tay trước một vụ cháy máy giặt. Điều này chứng minh rằng khi chúng ta dồn toàn lực đẩy ranh giới của các hệ thống cơ khí và vũ khí lên cực hạn, thì những chi tiết nhỏ nhặt nhất, mang tính sinh học và con người nhất lại thường bị gạt sang một bên. Chính xác. Và chính những cái điểm mù đó lại là thứ phá vỡ toàn một cỗ máy đổ sộ kia. Sự kiện này thực sự để lại cho chúng ta một trăn trở vượt ra ngoài ranh giới của khoa học quân sự. Có một câu hỏi mở mà tôi muốn để thính giả tự chiêm nghiệm sau buổi phân tích sâu hôm nay. Câu hỏi đó là gì? Trong một thế giới đang cuồng loạn theo đuổi các hệ thống tự động hóa tối tân, từ xe tự lái, trí tuệ nhân tạo AI đến những nhà máy không một bóng người, tất cả chỉ để thay thế cho sự nhọc nhằn của con người, liệu chúng ta có đang vô tình tự răng ra những điểm nghẽn mới vô hình không? Một góc nhìn rất đáng suy ngẫm. Nơi mà một công trình trị giá hàng chục tỷ đô la hội tụ tinh hoa của hàng ngàn bộ óc lại không hề gục ngã trước hỏa lực hoành tráng của kẻ thù, mà nó lại từ từ sụp đổ chỉ vì một đường ống nước hẹp hay là một giỏ quần áo bị lãng quên. Đúng vậy. Đây thực sự là một bài toán chung cho toàn bộ kỷ nguyên tự động hóa mà nhân loại chúng ta đang bước vào. Một lời nhắc nhở quá đỗi sâu sắc rằng một cỗ máy dù có phức tạp và vĩ đại đến đâu, rốt cuộc thì nó vẫn bị giới hạn bởi độ bền của những yếu tố cơ bản nhất cấu thành nên nó. Cảm ơn các thính giả đã dành thời gian đồng hành cùng chúng tôi trong chuyến lặn sâu vào những nghịch lý của siêu hàng không mẫu hạm USS Gerald R. Ford. Hãy tiếp tục giữ cho mình sự tò mò và hẹn gặp lại mọi người trong những buổi phân tích chuyên sâu tiếp theo.
thử nhắm mắt lại. À không, hãy tưởng tượng một thành phố với khoảng 4.500 cư dân nhé. Một quy mô cũng tương đương một thị trấn nhỏ rồi đấy. Đúng thế, ở đó có một siêu thị khổng lồ này, một bệnh viện được trang bị đầy đủ, phòng tập gym và cả những khu bếp công nghiệp khổng lồ nữa. Và những khu bếp đó thì phải hoạt động không ngừng nghỉ để tung ra hàng vạn suất ăn mỗi ngày. Nhưng bây giờ, hãy đặt toàn bộ thành phố đó vào bên trong một khối thép khổng lồ, một khối thép nặng tới 100.000 tấn. Một khối thép không hề có móng nền tĩnh tại, mà nó đang xé toạc mặt đại dương và lao đi với tốc độ hơn 35 dặm một giờ. Tức là hơn 30 knot đấy. Nhưng đây mới là điểm kỳ lạ. Ngày hôm nay, trên bàn của chúng ta là một đống tài liệu thực sự thú vị. Rất đồ sộ. Từ các báo cáo thử nghiệm giải mật của Lầu Năm Góc, hay còn gọi là báo cáo DOTNE, cho đến các thông số kỹ thuật nội bộ của Hải quân, và cả những bản tin mới nhất tính đến tháng 4 năm 2026. Và khi chúng ta đọc chéo các tài liệu này, một bức tranh đầy mâu thuẫn hiện ra. Chính xác. Siêu thành phố nổi trị giá 13 tỷ USD này, cỗ máy chiến tranh lớn nhất lịch sử nhân loại, lại không có đủ giường ngủ cho thủy thủ. Và bồn cầu thì liên tục bị tắc nữa chứ. Chào mừng đến với chuyến lặn sâu vào tài liệu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ bóc tách mọi ngóc ngách của siêu tàu sân bay USS Gerald R. Ford, hay còn gọi là CVN-78. Đây thực sự là một chủ đề cực kỳ hấp dẫn. Con tàu này không chỉ là một phiên bản nâng cấp lớn hơn của các lớp tàu cũ đâu. Nó là một sự chuyển giao mô hình hoàn toàn. Một sự định hình lại. Đúng vậy. Tính đến giữa tháng 4 năm 2026, chiếc tàu này đang lập một kỷ lục vô tiền khoáng hậu. Nó đang trong đợt triển khai dài nhất thời hậu chiến tranh Việt Nam. Hơn 296 ngày liên tục lênh đênh trên biển đúng không anh? Chuẩn luôn. Bất chấp những lời chỉ trích và các lỗi kỹ thuật rắc rối, nó đang ép Hải quân Mỹ phải viết lại toàn bộ học thuyết tác chiến trên mặt nước. Nhưng trước khi chúng ta bàn về vũ khí laser, lò phản ứng hạt nhân hay những công nghệ khoa học viễn tưởng, tôi muốn bắt đầu với một thứ trần trụi nhất. Yếu tố con người phải không? Đúng. Cư dân của thành phố này nuôi sống 4.500 con người bị cô lập hoàn toàn giữa biển khơi trong gần 300 ngày. Quá trình hậu cần đó thực sự diễn ra như thế nào? Đó là một bài toán quy hoạch đô thị phức tạp bậc nhất đấy. Hãy nhìn vào những con số trong tài liệu mà xem. Các nhà bếp trên tàu phải chuẩn bị khoảng 13.500 bữa ăn mỗi ngày. Họ có một cửa hàng tạp hóa trên tàu với doanh thu lên tới 10.000 USD mỗi ngày. Bán đủ thứ từ nhu yếu phẩm đến đồ ăn vặt nhỉ? Đúng vậy. Nhưng vấn đề là một thành phố trên đất liền có thể đón xe tải chở hàng mỗi sáng. Ở đây, họ phải dùng phương pháp tiếp tế thẳng đứng. Nghĩa là trực thăng thả hàng xuống đúng không? Chính xác. Hãy hình dung những chiếc trực thăng liên tục lượn lờ, cẩu hàng trăm ngàn pound thực phẩm, đạn dược và linh kiện. Wow. Rồi thả chính xác số một boong tàu đang rẽ sóng trồm lên hụp xuống. Và mọi thứ diễn ra trong khi tàu vẫn đang chạy với tốc độ tối đa nhé. Đọc báo cáo thì có một chi tiết về không gian sinh hoạt khiến tôi thực sự bối rối. Tàu Ford to hơn rất nhiều so với lớp Nimitz cũ, nhưng không gian cá nhân lại bị thu hẹp một cách kỳ lạ. Thực ra là có lý do cả đấy. Thay vì nhồi nhét 180 thủy thủ vào một khoang ngủ khổng lồ, ồn ào, họ chia nhỏ ra thành các cụm 40 giường xếp 3 tầng. Nhưng báo cáo của DOTNE chỉ ra nếu biên chế đủ 100% nhân sự cộng với các phi đội bay mới, con tàu 13 tỷ USD này bị thiếu hụt mất 159 giường. Quả là một con số đáng ngạc nhiên. Chưa kể, toàn bộ phòng vệ sinh đều phi giới tính, nghĩa là họ loại bỏ hoàn toàn bồn tiểu nam để tiết kiệm diện tích. Sự cắt giảm không gian đó là có chủ đích cả thôi, bởi vì từng cm khối dưới hầm tàu đều phải nhường chỗ cho hệ thống máy móc khổng lồ. Và nếu dưới hầm ngột ngạt bao nhiêu thì trên bong phóng lại khắc nghiệt bấy nhiêu. Chị thử tưởng tượng xem, đứng cạnh 60 chiếc máy bay phản lực đang gầm rú cùng lúc. Âm thanh ở đó vượt qua ngưỡng đau của tai người, dao động trên 130 decibel. Thế thì giao tiếp bằng lời là bất khả thi rồi. Chữa luôn. Thủy thủ đoàn phải sử dụng một hệ thống ngôn ngữ ký hiệu cực kỳ phức tạp để điều phối từng cm di chuyển của máy bay. Chỉ cần một sai sót nhỏ trong giao tiếp bằng tay là có thể khiến ai đó bị hút vào động cơ hoặc thổi bay xuống biển ngay lập tức. Môi trường đó siêu nguy hiểm. Sự căng thẳng tâm lý đó thật khó hình dung. Được rồi, hãy cùng mở rộng vấn đề này nhé. Để nuôi sống một thành phố khổng lồ, chạy hệ thống radar và đẩy một khối thép 100.000 tấn đi xuyên đại dương với tốc độ đó, thông thường các con tàu phải đốt hàng triệu gallon nhiên liệu. Rất tốn kém. Nhưng USS Ford không hề tấp vào bờ để đổ xăng. Trái tim cung cấp năng lượng cho nó hoạt động như thế nào vậy anh? Bí mật nằm ở hai lò phản ứng hạt nhân thế hệ mới có tên mã là A1B. Sự chuyển dịch từ lò A4W cũ sang A1B này là một bước nhảy vọt về vật lý nguyên tử. Chúng nhỏ hơn đúng không? Đúng, chúng được thiết kế nhỏ gọn hơn và có cấu trúc đơn giản hơn để dễ bảo trì, nhưng tổng công suất lại lớn hơn 25%. Wow, tăng 25% là rất lớn đấy. Và quan trọng nhất này,
Lượng điện năng nó sản sinh ra nhiều gấp 3 lần thế hệ trước. Chúng ta đang nói về 78 MW điện cho mỗi lò đấy. Khoan đã, tôi muốn dừng lại đây một chút. Đọc tài liệu thì tôi thấy quân đội luôn tôn thờ sự bền bỉ và độ tin cậy. Chắc chắn rồi. Hệ thống phóng máy bay bằng hơi nước truyền thống đã được sử dụng từ thập niên 1950. Nó có độ tin cậy lên tới 99,5% cơ mà. Tại sao Hải quân lại đập bỏ một thứ đang hoạt động gần như hoàn hảo để đánh cược vào một hệ thống thuần điện? Điều hấp dẫn ở đây là nhìn bề ngoài thì hơi nước có vẻ đáng tin, nhưng nó mang theo những giới hạn vật lý không thể vượt qua. Giới hạn gì vậy? Đầu tiên là khối lượng. Một hệ thống máy phóng hơi nước vô cùng cồng kềnh với hàng dặm đường ống, van áp suất rồi cả nồi hơi nữa. Thứ hai, mỗi lần phóng một chiếc máy bay, nó ngốn tới 1.350 pound hơi nước. 1.350 pound hơi nước tinh khiết? Nghĩa là họ phải hút nước biển lên và lọc liên tục sao? Đúng vậy. Quá trình khử muối đó tiêu tốn một lượng năng lượng khổng lồ. Và sau tất cả những nỗ lực đó, hiệu suất thực tế của máy phóng hơi nước chỉ đạt vỏn vẹn 4-6% mà thôi. Chỉ 4-6%, tức là hơn 90% năng lượng bị lãng phí dưới dạng nhiệt thoát ra ngoài. Một sự lãng phí quá lớn. Chưa kể hơi nước thiếu một thứ rất quan trọng, đó là hệ thống kiểm soát phản hồi. Ý anh là sao? Khi chị xả một luồng áp suất hơi nước để đẩy máy bay, nó giống như một cú đấm thô bạo vậy. Nó tạo ra một lực giật cục cực mạnh ngay giây đầu tiên, kéo xé bộ khung máy bay. À, với những chiếc tiêm kích nặng thì có thể chịu được, nhưng với các máy bay không người lái hạng nhẹ trong tương lai thì sao? Sự thô bạo đó có thể xé toạc một chiếc drone nhỏ ngay trên đường băng. Việc chuyển sang thiết kế tàu thuần điện là bắt buộc để giải quyết những hạn chế này. Đây mới là phần thực sự thú vị. Điện năng khổng lồ đó được dùng cho một hệ thống tên là EAMALS, hệ thống phóng máy bay điện tử. Đúng thế. Đọc về EAMALS thực sự giống như đọc sách khoa học viễn tưởng vậy. Họ sử dụng một thứ gọi là động cơ cảm ứng tuyến tính. Thay vì dùng một động cơ quay tròn truyền thống, họ trải phẳng lõi động cơ đó ra dọc theo đường dài 300 feet. Chính xác. Dòng điện xoay chiều AC sẽ tạo ra các từ trường di chuyển về phía trước, nắm lấy bệ phóng và đẩy chiếc máy bay đạt tốc độ 130 knot. Nhưng đây là chỗ tôi hoàn toàn bối rối này. Động cơ này cần một cú sốc điện có cường độ lớn đến mức điên rồ trong chưa tới 3 giây. Lò phản ứng hạt nhân thì lại cung cấp năng lượng một cách ổn định, rỉ rả. Làm thế nào anh rút một lượng điện khổng lồ như vậy trong chớp mắt mà không làm sập toàn bộ lưới điện của con tàu? Nó vi phạm mọi nguyên lý về quá tải điện mà. Để Tôn dùng một phép so sánh nhé. Việc này giống như chị đang cố dùng một vòi nước nhỏ trong vườn để lấp đầy một bể bơi khổng lồ chỉ trong 3 giây vậy. Không thể nào đủ áp lực được. Đúng, nhưng nếu chị dùng cái vòi nhỏ đó để từ từ bơm đầy một thác nước khổng lồ treo trên cao trong vòng vài phút, rồi sau đó mở tung cánh cửa xả của tháp nước, toàn bộ lượng nước sẽ dội xuống bể bơi trong nháy mắt. Tôi hiểu rồi. Vậy tháp nước ở đây chính là hệ thống lưu trữ năng lượng đúng không? Chuẩn luôn. Trên tàu Ford, tháp nước đó là 4 cỗ máy khổng lồ gọi là máy phát đĩa quay. Nó hoạt động ra sao? Trong 45 giây trước khi phóng, hệ thống sẽ âm thầm hút điện từ lò phản ứng và dùng nó để quay các đĩa rotor bằng thép này lên tốc độ cực đại, khoảng 6.400 vòng một phút. Tức là năng lượng điện được chuyển hóa và lưu trữ dưới dạng động năng vật lý. Đúng thế. Khi có lệnh phóng, một hệ thống biến đổi điện năng tinh vi gọi là cycloconverter sẽ khóa vào các đĩa đang quay này, phanh chúng lại để rút cạn động năng và biến nó ngược lại thành một cú dội điện năng cực mạnh. Chính xác, lên tới 484 MJ dọc theo đường dây chỉ trong 2-3 giây. Một cơ chế chuyển đổi năng lượng quá thông minh. Và bởi vì nó chạy bằng từ trường được điều khiển bằng máy tính, nó có thể tinh chỉnh lực đẩy liên tục phải không? Đúng vậy. Sức đẩy mượt mà này sẽ giúp kéo dài tuổi thọ của cả phi đội. Mà có một điểm thú vị ngoài lề, Trung Quốc đang dùng hệ thống dòng điện một chiều DC trên tàu phục kiến của họ. Ngược lại hoàn toàn với hệ thống xoay chiều AC của Mỹ nhỉ? Đúng thế. Mỗi hệ thống có một cách giải quyết bài toán tích trữ năng lượng riêng. Phóng được thì phải bắt được. Một chiếc phản lực lao sống bong với tốc độ kinh hoàng cần một lực hãm lại. Và tàu Ford sử dụng AAGG, hệ thống hãm đà tiên tiến. Chị thấy đấy, hệ thống cáp thủy lực cũ giống như chị đang lái xe ở tốc độ 100 cây số một giờ và đạp thốc phanh vậy. Mọi thứ rất bạo lực. AGG thay thế nó bằng cái gì? Bằng các tua bin điện và kiểm soát kỹ thuật số. Nó tự chẩn đoán và điều chỉnh lực cản qua từng mili giây. Nó giống như một hệ thống phanh ABS, kỹ thuật số thông minh vậy.
và kết quả là nó tăng tới 33% tỷ lệ xuất kích. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là toàn bộ hệ thống phóng và hạ máy bay này mới chỉ ngốn khoảng một nửa công suất của lò A1B thôi. Đúng vậy. 50% điện năng khổng lồ vẫn chưa được động tới. Lượng điện dư thừa này đang nuôi dưỡng cái gì vậy anh? Nó đang cung cấp năng lượng cho đôi mắt và bộ não của con tàu. Radar bằng tần kép, hay còn gọi là DBR. Một tấm khiên tối thượng. Đúng, tàu Ford kết hợp hai loại radar. Đầu tiên là radar ANSPY-3 bằng tần X, chuyên giả quét sát đường chân trời để phát hiện những gợn sóng từ kính tiềm vọng hay tên lửa bay bám mặt biển. Và cái thứ hai là ANSPY-4 bằng tần S, đúng không? Chính xác, nó dùng để quét bao quát toàn bộ thể tích không gian khổng lồ phía trên. Việc đồng bộ hai giải băng tần này cho phép con đầu hoạt động xuất sắc trong các môi trường nhiễu loạn ở vùng duyên hải. Nhưng dữ liệu thu về chắc chắn không chỉ để con người tự bấm nút rồi. Có một bộ não đứng sau nó. Đó là hệ thống phòng thủ tự động, viết tắt là SSDS. Một bộ não tự động, nghĩa là nó tự phân tích quỹ đạo, khóa mục tiêu và khai hỏa mà không cần con người phản ứng. Chuẩn luôn. Cùng với thang máy nâng vũ khí AWE, sử dụng động cơ tuyến tính thay cho dây cáp, tốc độ nạp đạn nhanh hơn rất nhiều. Và toàn bộ sự tự động hóa này giúp tàu giảm được 900 thủy thủ, tiết kiệm tới 4 tỷ USD vòng đời hoạt động. Nếu chúng ta liên kết điều này với bức tranh lớn hơn, lượng điện dồi dào từ lò A1B đang mở đường cho vũ khí tương lai. Chị đang nói đến vũ khí laser năng lượng cao và áo giáp điện tử phải không? Đúng thế. Lớp Nimitz cũ không bao giờ làm được vì chúng đã cạn kiệt điện rồi. Một thiết kế có tầm nhìn xa đi chứ. Vậy tất cả những điều này có ý nghĩa gì nếu như hệ thống liên tục báo lỗi? Đây là lúc chúng ta phải nhìn vào thực tế. Đọc báo cáo của DOTNE, thực tế việc vận hành những công nghệ chưa từng có này lại đầy rẫy sự lộn xộn và hỏng hóc. Rất chật vật. Báo cáo ghi nhận tỷ lệ hỏng hóc của EMALS và AAG cao hơn nhiều so với tiêu chuẩn. Cao tới mức nào? Số chu kỳ trung bình giữa các lần hỏng hóc nghiêm trọng của EMALS chỉ đạt vỏn vẹn 181 lần, trong khi yêu cầu kỹ thuật là 4.166 lần. Khoảng cách quá xa. Và vì nó là hệ thống số hóa, thủy thủ trên tàu không thể tự sửa được đúng không? Đúng vậy. Họ phụ thuộc rất nhiều vào hỗ trợ kỹ thuật từ xa, hay còn gọi là off-ship, từ các chuyên gia trên đất liền. Thêm vào đó là tình trạng thiếu hụt linh kiện thay thế vô cùng nhức nhối. Nhưng sự cố máy móc quân sự thì đành một nhẽ. Bất ngờ thay, hệ thống vệ sinh VCHT lại là một cơn ác mộng. Ôi, ống thoát nước của nó được thiết kế quá hẹp để tiết kiệm diện tích. Và hậu quả là lực hút chân không liên tục thất bại. Tài liệu ghi nhận họ phải gọi hỗ trợ kỹ thuật tới 42 lần trong hơn 2 năm chỉ để thông tắc bồn cầu. Chưa kể, họ phải thường xuyên tẩy rửa bằng dung dịch axit với chi phí lên tới 400.000 USD cho mỗi lần làm sạch, nương triệu đô la. Thậm chí, tàu từng bị cháy ở khu vực giặt ủi và phải quay về cảng sửa chữa. Những rắc rối này không thoát khỏi sự chú ý của các chính trị gia. Cựu Tổng thống Trump từng chỉ trích mạnh mẽ hệ thống EMALS kỹ thuật số này và yêu cầu quay lại dùng hơi nước do chi phí quá đắt đỏ. Tuy nhiên, bất chấp những tranh cãi, tàu liên tục được Lầu Năm Góc điều động tham gia các nhiệm vụ quân sự lớn. Đúng vậy. Chúng ta thấy nó được cử tới vùng biển Caribe giữa lúc căng thẳng với Venezuela, rồi lại tức tốc tới Vịnh Ba Tư đối phó với tình hình Trung Đông. Dù quan điểm chính trị có thế nào, con tàu vẫn luôn ở trung tâm các điểm nóng. Và điều đáng kinh ngạc là, bất chấp vội hỏng hóc, con tàu vẫn hoàn thành kỷ lục triển khai trên biển hơn 296 ngày. Nó thậm chí còn giành được 2 giải hiệu quả chiến đấu chửa và vinh dự nhận cúp Marjorie Sterrett 2 lần. Chị biết không, cúp Marjorie Sterrett bắt nguồn từ tiền quyên góp của một bé gái 13 tuổi từ rất lâu rồi để vinh danh tàu có hiệu quả chiến đấu ưu tú nhất. Thành tựu bất chấp nghịch cảnh nhỉ? Từ một thành phố khổng lồ với 4.500 con người đến sự chuyển mình khỏi kỷ nguyên hơi nước, USS Gerald R. Ford đại diện cho tham vọng số hóa các cỗ máy chiến tranh khổng lồ. Dù cái giá phải trả về độ tin cậy ban đầu là rất lớn. Để lại một suy nghĩ cuối cùng cho những ai đang lắng nghe. Chúng ta thấy một siêu tổ sân bay trị giá 13 tỷ USD phụ thuộc quá nhiều vào các bản vá lỗi phần mềm, hệ thống chẩn đoán kỹ thuật số tự động. Và cả sự hỗ trợ của các chuyên gia kỹ thuật kết nối từ xa nữa. Vậy câu hỏi đặt ra là liệu gót chân Achilles trong chiến tranh hải quân tương lai có còn là tên lửa siêu thanh của đối phương nữa không? Một góc nhìn rất thú vị. Hay mối đe dọa lớn nhất giờ đây lại là một chuỗi cung ứng linh kiện kỹ thuật số bị đứt gãy? Hoặc chỉ đơn giản là một lỗi phần mềm hệ thống không thể khởi động lại khi con tàu đang trơ trọi giữa đại dương? Đó thực sự là một điều đáng để chúng ta ngẫm nghĩ. Chắc chắn rồi. Khuyến khích những ai đang lắng nghe tiếp tục tự khám phá thêm về chủ đề này. Cảm ơn đã đồng hành cùng chuyến lặn xô hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong các cuộc phân tích tiếp theo.
everyone wants it.